Chào bạn, gần đây có một sự kiện Trung Quốc khiến nhiều người Việt chú ý. Đó là ngôi sao Wu Monglong 37 tuổi rơi từ một tòa nhà cao tầng ở Bắc Kinh và qua đây. Cái chết này nhanh chóng làm dấy lên làn sóng tranh luận. Nhiều tin đồn xuất hiện trên mạng xã hội nghi ngờ đây không đơn thuần là tai nạn. Gia đình và cảnh sát Bắc Kinh sau đó thông báo nguyên nhân ngã lầu do uống rượu, nhưng chi tiết cụ thể không được công bố. Trong khi đó, các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc hạn chế thảo luận và công an cũng trấn áp một số người bị cho là tung tin thất thiệt. Tuy vậy, dư luận vẫn sôi sục, chuyển hướng sang những tranh cãi lớn hơn về luật ngầm trong giới giải trí và vấn đề kiểm duyệt ngôn luận. Trong đó có một tin đồn khiến mình chú ý nhất. Xét nghiệm hậu môn phát hiện nhiều tinh dịch. Luật ngầm ép các ngôi sao nam hoàng nữ phải có quan hệ sắc thể với đại gia vốn đã là một bí mật công khai ở Trung Quốc. 3 năm trước, một nam ngôi sao Trung Quốc nổi tiếng khác, Hoàng Tử Thao, đã bực bội phản nàn trong livestream rằng: tôi bận chết đi đợi, tại sao ăn xong cũng phải đi tiếp rượu? Tôi không đi ăn thì anh phong sát tôi, ý anh là nhờ vậy phải không? Các bạn biết không, bọn họ toàn quyền với thối số này. Bởi vì họ làm phim cho nên nghĩ rằng tất cả nghệ sĩ đều phải cầu xin họ. Tôi hoàn toàn không quan tâm mấy thứ đó. Tao đâu có phải cầu xin mày để đóng phim của mày. Tao mặc kệ mày là ai, lãnh đạo nào đến, cái này cái kia đến, liên quan gì đến tao. Tất nhiên, anh ta có dũng khí thẳng thắn phản nàn, có lẽ vì bản thân anh ta xuất thân có bối cảnh tốt. Bố của anh từng là quân nhân, sau đó chuyển sang kinh doanh và phát tài. Vào năm 1997, đứng thứ 7 trong bảng xếp hạng tài phú của Thanh đạo Sơn Đông. Dù sao thì mình không biết nên bàn luận như thế nào, vì tất cả đều là tin đồn. Làm sao mà tôi xác định được trong hậu môn của Wu Monglong có tinh gì hay không? Nhưng từ đó mình có thể bàn luận về một chủ đề do hội viên nêu ra. Đạo đức diễn ngôn theo triết khẩu của Habermas và Apple về việc làm sao để tranh luận bằng lý tính trong xã hội hiện đại và môi trường mạng xã hội. Thật ra trước đây, mình hoàn toàn không biết Wu Monglong là ai. Vụ án anh ta gây lộc khiến người chú ý không phải vì anh ta vốn rất nổi tiếng, mà là vì cách điều tra mờ ám và kiểm duyệt ngôn luận của chính phủ Trung Quốc. Càng kiểm duyệt thì càng khiến người ta nghi ngờ và bàn luận. Có mấy video mình gần đây cũng khiến nhiều người tranh luận, và lý do không ngoài điệp khúc cũ của dư luận Việt Nam, người ba quê phản quốc. Mình xin chia sẻ ý kiến cá nhân với tư cách một người nước ngoài rằng những người bị chạy là ba quê trong dư luận Việt Nam hiện nay đa phần không phải là ba quê chân chính, vì hầu hết họ đã qua đây rồi. Nếu còn sống thì cũng không biết sử dụng mạng xã hội để phát biểu ý kiến. Cho nên những ngôn luận có vẻ hoài niệm và khen chính quyền ba quê đa phần xuất phát từ người Việt Nam sinh ra sau năm 1975 và lớn lên dưới chính quyền hiện nay. Và ông cha họ cũng khó có khả năng là nhân vật chủ chốt của chính quyền ba quê. Vì nếu vậy thì đã bị thanh trừng và họ sẽ không được sinh ra lớn lên tại Việt Nam sau năm 1975. Vì thế, những ngôn luận có về ngưỡng mộ ba quê nói chuẩn hơn không phải xuất phát từ hận thù quá khứ, mà là từ bất mãn với tình hình hiện nay. Tức là tại sao Việt Nam kém phát triển. Tiếp theo, mình sẽ trình bày rằng theo lý thuyết của Habermas, sự phát triển xã hội lành mạnh phải thông qua giao tiếp lý tính của các công dân. Và điều đó đòi hỏi một số giá trị quan trọng. Theo mình, ở trong dư luận Việt Nam, những người khen và những người chạy ba quê không phải thủy hóa bất dụng như nhiều người tưởng tượng, mà thật ra họ xuất phát từ một tâm lý chung, chỉ là kết hóa giải sự đối lập ấy vượt ra ngoài điều kiện diễn ngôn.